Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn món phở gà già tươi. Nói rõ là phở gà già là bởi vì ở bên Séc thì có hai loại phở. Phở bán cho người Séc thì thường là dùng gà trống non. Chỉ có trong chợ Việt Nam thì mới sử dụng gà mái già. Người Việt Nam ở bên này thường thích ăn gà già là bởi vì thịt nó hơi dai một chút và cái da của nó giòn thì giống với lại gà ta của Việt Nam. Đây là nguyên liệu hôm nay nhà mình nấu cho 3 người. Đây hôm nay mình mua ở siêu thị con gà mái này, họ không để đóng đá mà họ để lạnh. Gà hôm nay rất là vừa phải, không hề già, ăn ngon như là gà ta Việt Nam. Con gà này tương đương 50.000 Việt Nam đồng các bạn ạ, 1,3 cân. Bánh phở Oraisi thì 3 người, mỗi người khoảng 2 miếng vuông như này. Nếu mà ăn ít hơn thì ngâm ít hơn. Cần có rau mùi, hành lá, gừng và hành củ. Hôm nay không mua được hành lá Việt Nam mà chỉ có hành lá của Tây. Con gà thì mình sẽ sơ chế, mình sẽ bỏ phao câu bởi vì phao câu cũng chả ai ăn. Đoạn xương cổ thì mình sẽ cắt đi cho nó khỏi vướng. Cái đoạn da xung quanh cổ thì thường nó cũng chỉ có mỡ hoặc là có tật ở đấy thì mình bỏ đi. Những phần da mà chỉ có mỡ thôi thì mình cũng sẽ bỏ đi cho nó đỡ vướng. Mình định ninh khoảng 2,5 lít nước dùng cho mình nghĩ một con gà là đủ ngọt. Nếu mà nấu cho 4-5 người ăn cần nhiều nước dùng hơn thì mình sẽ mua thêm xương lườn gà để ninh cùng. Đừng cho xương lợn mùi nó khác. Trong bụng có một buồng trứng non các bạn ạ. Mình kiểm tra xem trong bụng còn gì không, còn cái phổi bẩn thì mình sẽ bỏ đi. Sau đó thì sát muối cho sạch xong rồi rửa. Con gà này họ làm cũng khá kỹ, không còn sót một sợi lông nào cả. Và con gà như này cũng là vừa, nó không bị gầy quá. Bên mình những siêu thị bình thường họ chỉ bán gà non để lạnh, còn gà già thì thường là để đông đá, ít khi có gà tươi. Người Việt Nam ở bên này rất thích ăn gà già này. Gà này Tây họ thường ninh để lấy nước nấu súp. Mình thường luộc gà bằng nước sôi các bạn ạ. Mình cho nước sôi vào cho ngập gà. Cho vào 2 thìa cà phê muối. Mỗi bát phở thì sẽ cần độ khoảng 700-800 ml nước thì mình cho vào đây khoảng 2,5 lít nước. Sôi lên thì mình sẽ hớt hết bọt đi. Xong mình sẽ cho vào đây 2 cục đường. Đường sẽ làm cho nước có vị ngọt dịu, không bị cứng. Đậy vung và bật nhỏ bếp. Bếp mình có 6 số thì mình sẽ đun ở số 2. Sau khi sôi và bật nhỏ lửa như này thì mình sẽ đun thêm 15 phút nữa. Bây giờ mình sẽ thái một ít hành tím để mình cho vào bát phở cho nó đẹp. Mình sẽ thái mỏng hết cỡ. Phải thái siêu mỏng để khi mà chan nước vào thì là hành nó sẽ chín ngay, không được thái dày. Thái xong rồi cho vào nước lã có pha một chút muối để cho nó bớt hăng. Bạn nào không thích hành củ thì đừng cho. Mình sẽ nướng hành và gừng, thì bếp có 6 số thì mình bật số 3 thôi để cho nó khỏi bị cháy quá. Phở gà thì gia vị nó chỉ đơn giản như này thôi, không nên cho hồi quế vào thì nhầm với phở bò các bạn ạ. Nếu thích thì có thể nướng thêm thảo quả, thế nhưng mà mình thì thường chỉ nướng mỗi gừng và hành. Nướng xong thì mình cho gừng luôn vào cho nó thơm, thế còn hành thì mình cho sau bởi vì cho vào bây giờ nó sẽ bị nhũn. Nó nhũn thì nó mất thơm đi. Mình đun gà đã được 15 phút từ khi sôi rồi và bây giờ mình tắt bếp đi để ngâm ở trong đấy. Hành nướng vừa phải như này là thơm rồi các bạn ạ. Nếu mà nướng cháy quá thì nó có nhiều cái tàn đen ấy. Bây giờ không đun nữa thì mình cho hành củ vào. Hành lá thì mình sẽ cắt lấy phần trắng để mình chẻ ra, còn thì phần xanh thì mình sẽ thái nhỏ. Hành lá Tây thì thường cái lá nó to thì mình sẽ chẻ bớt ra cho nó nhỏ lại.
rau mùi thái rối. Đây là bột nghệ các bạn ạ. Mình sẽ đổ ra đây một ít bột nghệ, xong rồi mình lấy cái mỡ gà mình trộn vào cho nó lấy màu. Gà lúc nãy đã luộc 15 phút thì bây giờ mình đã tắt bếp và mình ngâm ở trong đấy 15 phút nữa. Mình trang điểm cho nó tươi tỉnh lên tí. Có một chút mỡ của nó như này thì nó sẽ không bị khô cái da. Bây giờ mới bắt đầu ngâm phở với nước lạnh. Vớt gà ra thì trong nồi còn 2,5 lít nước dùng. Khi luộc gà thì mình đã cho 2 thìa muối và bây giờ mình nêm lại xem mặn nhạt thế nào thì mình cho thêm 2 thìa bột nêm và 2 thìa muối nữa các bạn ạ. Đôi cánh thì có người mang đi nhậu rồi, còn lại bây giờ mình sẽ gỡ cái thịt này ra. Bát phở gà thời những năm 70-80 thì miếng thịt gà mỏng đến nỗi có thể thổi bay được. Thái như vậy thì nó mới dôi. Bây giờ thì thịt gà già như này thì mình cũng thích thái mỏng để cho nó mềm. Khi thái mình nghiêng con dao một chút thì để cho miếng thịt nó to bản. Mình sẽ ướp vào gà một chút giấm, một ít muối và một ít hạt tiêu cho nó đậm đà các bạn ạ. Lúc nãy khi luộc gà thì mình đã cho một ít muối rồi, cho nên là bây giờ mình cho thêm một chút xíu nữa là vừa. Với lại mình thích cái mùi giấm cho vào đây nó thơm. Chỉ một chút xíu giấm, muối và hạt tiêu kết hợp sẽ làm cho gà có vị đậm vừa phải, nó ngọt chứ nó cũng không bị chua. Thịt gà mềm mại và rất là thơm. Nếu mà có thêm 1-2 cái lá chanh thái chỉ vào thì càng ngon. Bánh phở mình ngâm nở rồi, bây giờ mình cho nước sôi vào chỉ 1 phút là nó chín ngay. Mình đổ ra rổ để ráo nước và sau đó sẽ cho vào bát. Phở gà đã hoàn thành. Khi kết thúc các bạn có thể cho thêm một chút nước mắm hoặc là mì chính vào nồi, tùy các bạn. Thế nhưng mà mình thì mình không cho. Và hãy chờ khi nước dùng sôi mạnh thì chúng ta hãy chan để cho chín hành. Các bạn thấy phở gà rán tươi ngon không nào? Chúc các bạn thành công! Hãy chia sẻ thành quả của các bạn ở phần bình luận nhé! Và đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình có video mới nhé! Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn!